Rồi tình hình thế giới mình xem tin tức á, trời ơi, ai cũng biết là quá trời căng thẳng luôn đúng không mọi người? Hồi hộp từng giờ từng phút luôn, với lại Iran và Israel, Mỹ nữa. Mà mình mới xem được tin tức nữa là 15 nước tham gia cũng như là tham chiến với lại nước Iran, mà Iran một mình đối đầu với 15 nước nha mọi người. Trời ơi, Bahrain nè, rồi Qatar nè, nhiều lắm mọi người, 15 nước. Mình để với cái hình dưới đây cho mọi người xem nha mọi người. Ý, Pháp, bây giờ mình nghe nói là đài phát thanh truyền hình quân đội Israel dẫn nguồn tin cho biết Đức đang cân nhắc tham gia chiến dịch của Mỹ với là Israel luôn kìa mọi người. Trời ơi, ông Trump cảnh báo còn tấn công Iran 4 đến 5 tuần nữa nha mọi người. Iran khẳng định 40 lính Mỹ thiệt mạng. Thì là tin tức sáng nay mình lướt sơ mình đọc được như vậy thôi mọi người. Trời, một mình Iran mà chiến đấu với 15 nước, trời, mình nghĩ sao mà thắng nổi đúng không mọi người? Vũ khí bây giờ tăng tiến tối cao của Mỹ, có nói là mình xem mình cũng y như là trong phim thôi, mà khoa học diễn tưởng sao mà bây giờ y như đời thực luôn mọi người ơi. Mình cũng xem mấy đoạn video của Iran cũng có vũ khí quá trời luôn. Mình xem những hình ảnh bạn bè mình bóc trên phở bò mọi người, thấy cũng rất là tối tăng luôn nha mọi người. Trời, bây giờ hai bên ban nhau mà giờ quá trời nước tham gia nữa, tội nghiệp người dân lắm mọi người ơi. Và những cái chuyến bay Dubai về Việt Nam và những cái nước Trung Đông bây giờ ảnh hưởng hết luôn, đâu có ai mà đi tới đi lui, bay tới bay lui được nữa đâu mọi người. Mình cũng có mấy người bạn dạng như anh xã làm việc ở bên Qatar nè, rồi Bahrain này cũng ảnh hưởng quá trời, thấy đăng video với là hình ảnh á. Mình cũng lo bạn bè mình có việc gì mình cũng nhắn tin hỏi thăm, thì nghe bạn mình nói ở Bahrain bị ảnh hưởng, nhưng mà bạn bè mình ở xa cái khu quân sự nên chỉ nghe cái tiếng máy bay bay vèo thôi mọi người. Trời, nghe mà lạnh người luôn mọi người ơi. Nước nào chiến tranh với nước nào đi nữa, tội người dân lắm mọi người ơi, đúng không mọi người? Thương nhất là trẻ em nè, trường học ảnh hưởng nè, rồi bệnh viện rồi nữa, ôi quá trời vân vân luôn mọi người ơi. Thì mọi người ai thích xem tin tức thế giới về hiện tại bây giờ thì xem những trên trang báo chính thống để mình hiểu và biết thêm nha mọi người. Video mình chia sẻ tin sáng nay đến đây cũng đã kết thúc cái video mình. Hẹn mọi người video kế tiếp, bye.